Tương truyền ngàn năm trước, đây là một vùng đất xinh đẹp và xanh tươi. Vùng đất này đã quyến rũ một nàng tiên. Nàng tiên thường ngã giới, hưởng ngoạn phong cảnh hữu tình và tận hưởng dòng nước mát lạnh. Đó là lý do nơi này được đặt tên là Cát Tiên. Nằm cách trung tâm thành phố Hồ Chí Minh khoảng 160 km, vườn quốc gia Nam Cát Tiên trải dài trên 71.350 ha, thuộc địa bàn các huyện Tân Phú, Vĩnh Cửu, Đồng Nai, Bảo Lộc, Cát Tiên, Lâm Đồng và Bù Đăng, Bình Phước. Bên cạnh là khu bảo tồn thiên nhiên hoang dã, vườn quốc gia Nam Cát Tiên còn là địa điểm hấp dẫn được nhiều bạn trẻ và du khách nước ngoài lựa chọn du lịch bụi trong những ngày nghỉ cuối tuần. Với không gian xanh mát, trong lành cùng với nhiều điểm tham quan thú vị, vườn quốc gia Nam Cát Tiên hứa hẹn sẽ mang đến những trải nghiệm thú vị và đáng nhớ cho mọi người. Để giúp cho cô chú anh chị có được cái nhìn rõ hơn, Huỳnh xin chia sẻ lại hành trình trải nghiệm thực tế từ chuyến đi du lịch bụi mà bản thân Huỳnh và team đã trải qua. Xin chào cả nhà, hiện nay là Huỳnh đang ở bên rừng Nam Cát Tiên và bây giờ là đang đi bộ đến cái chỗ mà mướn xe đạp để đạp một vòng quanh rừng Nam Cát Tiên. Đây là lần đầu tiên mà Huỳnh đi rừng Nam Cát Tiên luôn. Trước giờ là mé thôi, ví dụ như đi khu du lịch Madagui, rồi có một lần người em dẫn đi ăn cái quán nó cũng bìa rừng Nam Cát Tiên thôi. Còn bây giờ là đi vào trong rừng Nam Cát Tiên luôn. Hiện nay là Huỳnh với lại team của Huỳnh bắt đầu đạp xe vô rừng Nam Cát Tiên nha cô chú anh chị. Chắc phải gần 20 năm rồi mới đạp xe lại đó cô chú anh chị ơi. Không biết cô chú anh chị nào đang xem clip này đã từng đi rừng Nam Cát Tiên chưa ta? Nếu mà đi rồi thì có thể comment số 1 để Huỳnh biết nha, Huỳnh giao lưu nha. Sáng nay Huỳnh đi cũng sớm á, tầm hơn 7 giờ sáng là Huỳnh đã có mặt ở bên rừng Nam Cát Tiên rồi. Và Huỳnh thấy du khách nước ngoài đi rất là đông. Không khí rất là trong lành luôn á cô chú anh chị ơi. Vào trong rừng Nam Cát Tiên thôi á, nó mát lắm luôn á. Thích thở cái không khí này thôi là thấy sướng rồi cô chú anh chị. Bây giờ là mọi người đang đi vào để tham quan cây tùng cổ thụ nha cô chú anh chị. Chiều hôm qua mưa, chiều tối, lúc mình nhớ lúc đó là cũng tầm 6 giờ. Mưa lớn á, mưa rất lớn nên không khí ở đây nó vẫn còn ẩm ướt. Đi vào rừng trước khi vào thì có cái chỗ để xe, cái cô để xe có nói là cẩn thận coi chừng vắt mũi. Wow, nhìn hết hồn luôn cô chú anh chị ơi, rất to luôn á. Giới thiệu với cô chú anh chị nè, đây là cây tùng cổ thụ, nhìn to dã man. Cây này tên gì? Anh phải giới thiệu cho bà con biết. Coi nè cái rễ nè, ui trời ơi. Cảm giác mọi người khi mà đi trong rừng thế nào? Hình thì hơi rén nhẹ. Giới thiệu với lại cô chú anh chị, đây là cây bằng lăng 5 ngọn nha cô chú anh chị. Nó to dã man luôn. Không, cây này là cũng không phải là cây bự lắm. Cây này cây cổ thụ rồi đó. Cái thân nó không bự mà nó được cái. Đây, cây chuyên tuế.
khá là cao rồi chú anh chị. Nếu mà hỏi Huỳnh á, lý do tại sao mà Huỳnh thích đi phượt á, cái lý do mà Huỳnh ưu tiên hàng đầu á là khi mà Huỳnh chạy xe thì Huỳnh sẽ không có để ý nhiều vào bất cứ gì hết, mà chỉ tập trung chạy xe thôi. Thì nó cũng giống như là một cái dạng của thiền động của cô chú anh chị. Thì bữa nay đạp xe trong rừng Nam Cát Tiên thì nó cũng vậy luôn, nhưng mà được hơn cái nữa là môi trường ở trong đây nó rất là mát mẻ, khí hậu thì rất là trong lành luôn. Mình từng cái hơi thở của mình cảm thấy nó giống như là được thanh lọc với cô chú anh chị. Thì Huỳnh nói vậy thì không biết là những cô chú anh chị nào đang xem clip có hiểu cái Huỳnh vừa chia sẻ không ha? Nếu mà hiểu thì có thể nếu mà hiểu thì có thể thả like clip này cho Huỳnh nha. Huỳnh thấy người Việt mình đi Nam Cát Tiên ít lắm, đa số là người Tây là nhiều, khách du lịch nước ngoài đi rất là đông luôn. Sáng giờ Huỳnh thấy là phải 2-3 đoàn rồi đó cô chú anh chị. Không khí rất là trong lành. Thưa quý vị và các bạn, chúng tôi đang đạp trên đường rừng của Nam Cát Tiên. Chúng tôi nhận thấy rằng trên đường đi đã phủ một lớp sỏi để chống trượt, và hai bên là những cánh rừng bạt ngàn. Thưa quý vị và các bạn, rừng Nam Cát Tiên là một cái rừng còn sót lại của khu vực miền Đông. Rừng Nam Cát Tiên còn có cho chúng ta những kỳ hoa dị thảo, những loại cây là chỉ đặc biệt ở vùng rừng. Các bạn có thể nhìn qua cái hệ thống camera và các bạn có thể phát hiện những cái cây rất là lạ, bằng lăng ổi, bằng lăng nước, nứa, le le và tre gai. Bên cạnh đó là các bạn còn có thấy những cái loại cây rừng dây. Đây là một cái loại là cây rất là đặc biệt, là nó sống nương nhờ vào những cây cổ thụ và nó thả dây xuống. Ngày xưa khi chúng ta đi rừng thì lạc vô rừng mà khát nước thì các bạn có thể chặt những cái loại dây đó để nó cung cấp một cái nước, hoặc là những cái mắt của tre la le. Qua đây thì các bạn có thể nhìn nhận thấy rằng là cái cánh rừng Nam Cát Tiên rất là mát, được che phủ bởi những tán lá, những tàn cây và những bụi tre rất là già. Song song đó người ta còn có ghi chú từng cái loại cây để cho là khách tham quan có thể nhận biết là những cái loại cây đó đặc trưng là loại cây nào. Sau khi mà đạp mệt xỉu luôn, đạp qua mỏi cơ chân luôn, thì đoàn của Huỳnh đến suối, nhưng mà đường rất là trơn, rêu xanh mọc đầy đường luôn á. Quá phê. Dạ anh ăn đi anh. Dạ, anh không tỉnh. Mình đi xuống mình rửa mặt cái đi mình phải... Cô chú anh chị thấy có đẹp không? Bạn, đây là cái ngọn suối của thác Nền Trời, là một trong những cái đầu nguồn của sông Đồng Nai. Để chúng ta nhìn qua cái camera là chúng ta thấy đất nước nó hơi đục, có lẽ là cuối mùa mưa thì cái nước mưa nó còn chảy mạnh, nó đâm ra là nó mang một số là phù sa và cái vùng đất ở đất cát cặn bã ở phù sa ở trên núi nó xuống, nên là chúng ta nhìn cái nước nó hơi ngả màu. Tuy nhiên đó là khi chúng ta hưởng thử thì nước rất là thơm, và cái ngọn thác này nó đang gần như là một cái lũy ở cái tầm nhẹ.
Quý vị có thể nhìn cái ngọn sóng và cái tiếng nước nó thác đổ. Hai bên cái ngọn suối này là nó phủ nước. Đây là thác ngoài trời của Nam Cát Tiên. Quá phê luôn cô chú anh chị ơi. Mới đầu lấy xe thì rất là sung sức. Sau khi đạp vòng nhé, hơn chục cây rồi. Đường rừng có những đoạn rất là dốc. Rồi bây giờ đoạn đường này thì toàn là đất bụi, đi rất là mệt. Bây giờ thì mọi người bắt đầu quay về. Cái này Huỳnh cũng liên tưởng là mấy lần Huỳnh leo núi Bà Đen Tây Ninh đó. Thì lúc đầu nó hăm hở lắm, chừng nửa núi thôi, leo chừng được nửa núi khoảng 500 m thôi, bắt đầu nó phê. Lúc đó là giống như là đấu tranh tư tưởng á, leo tiếp hay không leo tiếp. Thì cái này cũng vậy, cái lúc đi rất là hăm hở, đạp xe một đoạn khoảng 5 cây để đi vô cái thác lúc nãy mà Huỳnh có quay clip á. Quá đuối. Bây giờ đạp xe ra thì cái này làm Huỳnh liên tưởng đến cái việc là khi mà mình bắt đầu một công việc nào đó mình cũng rất là hăm hở luôn, nhưng mà sau đó từ từ mình sẽ năng lượng mình sẽ giảm và mình không muốn làm nữa. Nhưng mà nếu mà mình vượt qua được cái ngưỡng đó thì mình sẽ, nhất là mình sẽ nhận được một cái phần thưởng xứng đáng cho những nỗ lực mình bỏ ra. Và cái thứ hai ấy, mình sẽ nâng level của bản thân mình lên thêm một bậc nữa cô chú anh chị. Nếu mà hỏi Huỳnh á là có nên đi rừng Nam Cát Tiên không á, thì Huỳnh nói là nếu cô chú anh chị yêu thích thiên nhiên nè, yêu thích trải nghiệm khám phá nè, thì nên đi nha. Nó rất đã. Sau khi tham quan một vòng rừng quốc gia Nam Cát Tiên thì đoàn của Huỳnh lên phà để đi qua bờ bên kia và đi về homestay, chuẩn bị kết thúc chuyến hành trình khám phá rừng Nam Cát Tiên đầy thú vị. Nam Cát Tiên là khu du lịch với hệ sinh thái đa dạng bậc nhất ở Việt Nam. Vào những dịp cuối tuần hay dịp lễ, nếu cô chú anh chị muốn đi chơi, cắm trại với bạn bè và gia đình thì vườn quốc gia là một sự lựa chọn rất khó bỏ qua. Khung cảnh thiên nhiên hoang sơ, không khí trong lành, yên bình với đa dạng sinh học, Nam Cát Tiên sẽ cho mọi người một trải nghiệm thú vị, độc đáo cũng như là những cảm giác mới lạ. Huỳnh chân thành cảm ơn cô chú anh chị đã bỏ thời gian quý báu của mình ra xem gần hết clip. Nếu mọi người thấy clip này hữu ích, hãy chia sẻ đến những người cần nó, tặng Huỳnh một nút like, nhấn nút đăng ký và mở nút chuông thông báo để đón xem clip mới nhất mỗi tuần. Hy vọng những thông tin mà Huỳnh chia sẻ trong clip này sẽ giúp cho cô chú anh chị bổ sung thêm một địa điểm du lịch yên bình và còn rất hoang sơ vào danh sách du lịch. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở clip tiếp theo.